Xin chào tất cả các anh em đến với shopnhanhgăn.com. Hôm nay mình xin giới thiệu tới anh em một dòng sản phẩm có tên là AR15. Đây là một dòng sản phẩm ở phân khúc thấp, nhưng mà lại có rất nhiều điểm đặc biệt. Và chúng ta hãy bắt đầu đi tìm những điểm đặc biệt trong khẩu súng này nhé. Mình xin phép được mở hộp trong khẩu súng này. Wow, đó. Trước mặt chúng ta đó chính là hộp súng của AR15. Thì gồm có những phụ kiện như là tay cầm dọc ở dưới, mình cũng không rõ cái tên gì nữa. Một thân súng có in hình cá mập, thì đó chính là lý do mà người ta gọi đây là AR15 cá mập. Ở dưới phần thân súng thì gồm có một đèn laser, một cáp sạc USB, một viên pin 7,4V 7,4V. Vâng, một viên pin không thể tin được trong một cái phân khúc giá rẻ nhẹ lại có những viên pin 7,4V xuất hiện. Một dây đeo súng cho anh em. Bên cạnh đó là một chiếc kính chống lé. Đây là điểm đặc biệt của mẫu AR15 này, đó chính là một băng đạn tròn có hình chảo. Và với băng đạn như này thì anh em có thể đựng được rất nhiều đạn. Mình cũng không thể biết được là số lượng đạn để đựng được đủ trong cái băng này là bao nhiêu nữa, nhưng mà nhìn cái khối lượng của nó rất là lớn, rất là đáng để lưu ý đây. Và đây là rát súng, mà phần thân của súng ấy. Tiếp theo đây chính là hai chiếc ngắm tâm ruồi để lắp vào súng, và đây là phần đầu nòng của súng. Thì mình sẽ lắp cho anh em xem thử cái mẫu súng này. Trước tiên là mình vẫn phải lắp cái rát này vào trước. Anh em tìm cái nẫy và xoay đến nào cảm thấy nó vừa vặn nó vào chốt thì thôi. Đó, khi mà cái thanh này nó đã thẳng đều này thì đó khi mà chốt đã vào. Và mình sẽ lắp tiếp cái súng, cái tay cầm của súng. Quên mất một phần nữa là cái báng súng của khẩu súng này thì chúng ta có thể tháo rời được ra, và khi mà chúng ta ấn như này, ấn vào cái phần này, đó, ấn vào phần này, bắt đầu kéo ra. Thì trong cái báng này đó chính là nơi để chứa viên pin. Anh em chỉ cần đầu viên pin vào đây thôi và bắt đầu nhét vào trong, thì sau đó là anh em nhét báng và sử dụng. Có một lưu ý nho nhỏ là khi mà anh em nhét pin vào báng ấy, thì lúc anh em đóng lại thì anh em nên cẩn thận, bởi vì là trong cái báng này có dây pin và các thứ, thì chúng ta nên đóng nhẹ nhàng và cẩn thận nhất có thể để tránh bị va chạm, bị đứt, thì khi đó nó sẽ bị hỏng và không lên được. Tiếp theo là mình sẽ lắp đến phần nòng đầu súng này. Chiếc AR15 này thì có một thân hình khá là nhỏ gọn, mình rất là dễ dàng để cầm nắm. Tiếp theo mình sẽ lắp phần băng đạn. Băng đạn rất là bự. Đây là một khẩu băng đạn rất khủng bố, mình cũng không thể được. Và tiếp theo mình sẽ lắp đến phần tâm ruồi. Mình xem nào. Đây chính là tâm ruồi phía trước. Tiếp đó là một chiếc tâm ruồi ở phía sau. Tùy theo mỗi anh em, mỗi sở thích của anh em thích lắp như thế nào thì sẽ lắp như thế. Còn mình sẽ kéo nó lại. Đây là súng mới này, cũng có nhiều cái mình khá là mới với mình, thì anh em có gì thông cảm. Đây chính là phần tâm ruồi. Cái phần này anh em có thể di chuyển thoải mái tùy ý này. Đó, kéo lại. Cái này mình cũng, nếu mà khi mà anh em phải lắp nó đều thôi, bỏ qua cái phần tâm ruồi này đi. Thì đây chính là phần súng khi mà đã được lắp đặt. Quên, một chi tiết nữa đó chính là chiếc đèn laser. Đèn laser mình sẽ lắp vào đây. Trên khẩu AR15 này thì nhà sản xuất đã không làm những phụ kiện có kèm theo vít để anh em mình dễ lắp đặt hơn, khi mà chỉ cần cho vào và kéo thôi là được, không cần phải xoay vít hay gì cả. Mình rất là thích cái điểm này của khẩu AR15.
đây chính là phần súng khi mà đã lắp đặt được trọn vẹn. Đó, anh em có thể thấy rất là đẹp, trông rất là kiểu hầm hố. Và phụ kiện của nó thì cũng hết rồi. Đây là một cái ống đựng đạn thôi, và những gói đạn như những khẩu súng khác. Thì video của mình cũng xin kết thúc tại đây. Anh em nào thích thì like and subscribe kênh YouTube của bọn mình nhé, để theo dõi những video mới tiếp theo của bên mình. Xin cảm ơn và chào tạm biệt anh em.